Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Năm 2021 tuy vẫn là một năm dịch bệnh hoành hành, gây ảnh hưởng xấu và làm đình trệ đến nhiều mặt trên thế giới. Nhưng với riêng thương hiệu Pokemon, theo mình thì 2021 vẫn có thể xem là một năm sôi động và cũng có phần thành công của thương hiệu toàn cầu này. Là cột mốc kỷ niệm 25 năm thành lập từ năm 1996, thế giới Pokemon đã có rất nhiều sự kiện, rất nhiều hoạt động, rất nhiều sự kết hợp với những người nổi tiếng nhất nhì trái đất trong suốt một năm vừa qua. Và đặc biệt, có thể nói là chưa một năm nào mà Pokemon cho ra mắt nhiều tựa game mới và đáng quan tâm như trong năm 2021. Cụ thể, có đến tận 3 tựa game Pokemon mới rất đáng chú ý đã ra mắt trong xuyên suốt năm vừa qua là New Pokemon Snap, Pokemon Unite và 2 bản game Gen 4 Remake Pokemon Brilliant Diamond và Shining Pearl. Vậy sao không cùng mình nhìn lại, review và nêu một chút cảm nghĩ về 3 tựa game đó? Liệu ra mắt đến tận 3 tựa game mới chỉ trong một năm có phải là nước đi đúng đắn của Pokemon Company hay không? Sau đây sẽ là rất nhiều ý kiến mang tính cá nhân của mình đấy nhé. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Trước khi thật sự bắt đầu thì mình muốn quảng cáo là bọn mình đã có thêm một kênh mới tên là PAG Toon chuyên về anime. Hy vọng các bạn sẽ có thể ghé qua và ủng hộ bọn mình nhé. Giờ thì bắt đầu thôi. Phát súng đầu tiên của game Pokemon trong năm 2021 là tựa game New Pokemon Snap, ra mắt toàn thế giới vào ngày 30 tháng 4 và tương thích với hệ máy Nintendo Switch. New Pokemon Snap là một bản nâng cấp của tựa game Pokemon Snap từ những năm 99-2000 chạy trên hệ máy Nintendo 64. Khi chơi New Pokemon Snap, người chơi sẽ được đưa đến vùng đất hoàn toàn mới là Lento Region để nhận nhiệm vụ từ tiến sĩ Mirror. Người chơi sẽ vào vai một nhiếp ảnh gia và phải đi chụp hình hết tất cả các Pokemon có mặt ở vùng đất Lento để báo cáo lại cho tiến sĩ Mirror. Đây thực chất là một hình thức hoàn thành Pokédex như trên các bản game chính, chỉ khác là chúng ta sẽ không bắt Pokemon mà chỉ cần chụp hình chúng thôi. Game có rất nhiều vòng chơi, nhiều bản đồ, nhiều địa hình, nhiều thời tiết, có cả ban ngày và ban đêm. Và mỗi nơi lại có nhiều level để chúng ta khám phá. Mỗi khi bắt đầu khám phá một map, người chơi sẽ được ngồi lên chiếc xe Neo One và nó sẽ tự động chạy theo một đường đi đã định sẵn. Người chơi chỉ cần cố gắng tương tác với Pokemon và môi trường xung quanh để có thể chụp được những tấm hình đẹp nhất, bắt được những khoảnh khắc thú vị nhất và mang về nộp cho tiến sĩ Mirror chấm điểm. Một gameplay có thể nói là dễ cho mọi lứa tuổi. Tất nhiên, New Pokemon Snap không chỉ đơn giản như vậy. Trong quá trình khám phá vùng đất Lento, chúng ta sẽ còn phát hiện ra nhiều điều thú vị về vùng đất này nữa, đặc biệt là hiện tượng Illuminer Phenomenon, hiện tượng giúp cho Pokemon trở nên to hơn và phát sáng cực kỳ đẹp mắt. Đến thời điểm này, Illuminer Phenomenon vẫn đang là hiện tượng độc quyền của vùng đất Lento, giúp cho New Pokemon Snap tăng độ thu hút lên một cách đáng kể. Để nhận xét về New Pokemon Snap, mình chỉ có thể dùng một chữ là đẹp. Tựa game này sở hữu phần hình ảnh cực kỳ đẹp. Đồ họa chắc chắn là đỉnh của chóp trong tất cả các bản game Pokemon đang có mặt trên thị trường hiện nay. Cách Pokemon di chuyển, cách người chơi tương tác với môi trường xung quanh, cách thời tiết thay đổi, mọi thứ đều rất tự nhiên và vô cùng sinh động. Khi chơi game, chắc nhiều bạn cũng giống mình là cảm thấy như đang được sống trong thế giới Pokemon, cảm nhận như các loài Pokemon đang vây quanh và có thể chạm được vào chúng. Nói chung là với một fan Pokemon lâu năm, New Pokemon Snap đã đẩy cảm xúc của mình lên rất cao mỗi khi chơi. Cách chơi đơn giản, nhưng để hoàn thành hết Pokédex của tựa game này có khi còn khó hơn cả các tựa game thuộc main series. Theo một số thống kê, nếu chỉ chăm hoàn thành cốt truyện, người chơi sẽ mất khoảng 8 đến 11 giờ chơi, một con số trung bình. Nhưng nếu muốn hoàn thành 100% mọi thứ trong New Pokemon Snap, 58 đến 80 tiếng là số giờ mà game thủ sẽ phải ngồi trước màn hình. Chưa dừng lại ở đó, vào ngày 3 tháng 8, một bản mở rộng DLC của tựa game này đã được tung ra để tăng thêm trải nghiệm và thời gian chơi cho những người đã hoàn thành game trước đó. Đặc biệt, bản mở rộng cho New Pokemon Snap là hoàn toàn miễn phí. Với tất cả những điều trên, mức giá 60 USD có thể xem là một mức giá tốt và đáng để người chơi bỏ tiền ra để sở hữu. Minh chứng rõ nhất là dù chưa ra mắt được tròn một năm, nhưng New Pokemon Snap đã bán được 2,2 triệu bản copy, mang về cho nhà phát hành hơn 130 triệu USD. Vậy New Pokemon Snap có phải là một tựa game thành công? Nếu so sánh với các bản game main series thì tất nhiên là con số 2,2 triệu bản copy bán ra chưa thấm vào đâu cả.
Nhưng nếu trong nhóm ngoại truyện spin-off, New Pokemon Snap chắc chắn là tựa game Pokemon ngoại truyện thành công nhất và đáng để trải nghiệm nhất. Tiếp theo sẽ là tựa game khá là tai tiếng, Pokemon Unite. Trong buổi Pokemon Present ngày 24 tháng 6 năm 2020, tựa game MOBA đầu tiên của Pokemon mang tên Pokemon Unite đã được giới thiệu và nhận về đa số những ý kiến trái chiều dù game còn chưa được ra mắt. Lý do có thể là vì gameplay mới lạ hơn những tựa game MOBA khác và không quen thuộc với các fan lâu năm của Pokemon. Thêm nữa, Pokemon Unite không được phát triển trực tiếp bởi Pokemon Company. Cụ thể, TiMi Studio Group, một công ty con của Tencent Games đến từ Trung Quốc, mới là nhà phát triển chính của tựa game MOBA đầu tiên của Pokemon. Một sản phẩm mang trên mình thương hiệu lớn của Nhật nhưng lại được phát triển bởi một công ty của nước khác, nghe qua đã thấy không ổn chút nào. Thời gian chờ đợi đến ngày game chính thức ra mắt cũng là một vấn đề gây ức chế. Phải hơn một năm sau ngày giới thiệu, ngày 21 tháng 7 năm 2021, Pokemon Unite mới chính thức ra mắt nhưng chỉ trên hệ máy Nintendo Switch. Là game đa nền tảng nhưng phải đến ngày 22 tháng 9, Pokemon Unite mới có thể xuất hiện trên các thiết bị di động. Nói thẳng ra là game đã khiến người chơi chờ dài cổ mới có thể được trải nghiệm. Ý kiến trái chiều nhiều là thế, drama nhiều là thế, nhưng phải công nhận rằng khi Pokemon Unite ra mắt, tựa game này đã tạo được một làn sóng cực kỳ mạnh mẽ trong cộng đồng Pokemon nói riêng và cộng đồng game thủ nói chung. Nó tạo cho mình cảm giác như vào năm 2016, năm mà Pokemon Go ra mắt và gây ra cơn sốt toàn cầu vậy. Tất nhiên là không bằng Pokemon Go những năm trước, nhưng vì có thể dễ dàng tiếp cận thông qua các thiết bị di động như điện thoại hay máy tính bảng và còn miễn phí, chỉ trong khoảng nửa năm, Pokemon Unite đã ghi nhận hơn 50 triệu lượt tải trên mọi nền tảng và được lọt vào top đề cử game di động của năm 2021. Tuy chịu thua hoàn toàn trước Genshin Impact, nhưng nếu so sánh, Genshin Impact ra mắt vào tháng 9 năm 2020 và chạy được gần như trên mọi nền tảng. Nhưng tính đến cuối năm 2021, tựa game đình đám này hiện có hơn 85 triệu lượt tải, hơn 30 triệu so với Pokemon Unite, nhưng ra mắt trước một năm. Điều này càng chứng tỏ rằng Pokemon Unite thật sự là một tựa game đã dẫm lên drama để giành được sự công nhận của mọi người. Vậy tại sao lại có sự quay xe 180 độ như vậy từ người chơi với tựa game MOBA đầu tiên của Pokemon? Gameplay của Pokemon Unite cũng giống với bao tựa game MOBA đang có mặt hiện nay. Chỉ có điều, các trận đấu trong Pokemon Unite sẽ có giới hạn thời gian, lâu nhất là 10 phút. Trong 10 phút đó, thay vì cố gắng phá nát trụ cuối của team bạn, người chơi sẽ phải ghi được càng nhiều điểm càng tốt. Hình thức tính điểm như vậy, cộng thêm tính năng nhân đôi số điểm ghi được vào những phút cuối trận, khiến cho tựa game này sở hữu rất nhiều những màn lật kèo vô cùng epic. Một trận đấu 10 phút, 8 phút đầu tiên, team bạn hủy diệt đối thủ, bạn kill được 20-30 mạng. Bạn nghĩ bạn đã thắng chắc, bạn gáy rất to, 2 phút cuối trận, bạn mất giáp đốt, bạn ăn. Tổng kết về Pokemon Unite, game nhiều drama, gameplay không quá mới, nhưng với cách phân định thắng thua đặc biệt, cộng thêm mang trên mình thương hiệu Pokemon, Pokemon Unite đã gặt hái được thành công nhất định và chắc chắn sẽ còn sống tốt trong thời gian dài sắp tới. Và tựa game cuối cùng được ra mắt trong năm 2021 cũng là tựa game mới nhất thuộc dòng game chính của Pokemon. Hai bản game Gen 4 Remake Pokemon Brilliant Diamond và Shining Pearl ra mắt toàn cầu vào ngày 19 tháng 11 và tương thích với hệ máy Nintendo Switch. Vì là hai bản game nâng cấp của các bản game Gen 4 ra mắt vào những năm 2006, 2007, Brilliant Diamond và Shining Pearl sẽ đưa người chơi trở lại với chuyến hành trình tại vùng đất Sinnoh, để rồi cuối cùng sẽ ăn ngập hành bởi nhà vô địch Cynthia. Câu chuyện nghe có vẻ cũ đúng không? Đúng vậy đấy các bạn à. Pokemon Brilliant Diamond và Shining Pearl sở hữu một cốt truyện gần như chẳng thay đổi gì khi so với Diamond và Pearl năm xưa. Cộng thêm phần đồ họa nâng cấp rất nửa vời, rồi không có tiến hóa Mega, không Dynamax hay Gigantamax, nhiều fan Pokemon đã không ngần ngại gọi hai bản game Gen 4 Remake này là thảm họa. Theo mình thì nhận định đó của đa số người chơi cũng có phần hợp lý. Nhưng với mình, sự thảm họa của BDSP không hẳn đến từ gameplay và đồ họa, vì mình vẫn thấy hài lòng với đồ họa mới kiểu chibi khá dễ thương. Game cũng có nhiều tính năng mới thú vị và có cả Ramanas Park, nơi mà người chơi sẽ tha hồ săn bắt các Pokemon huyền thoại. Tuy nhiên, sự thảm họa của hai bản game này với mình đến từ việc người hâm mộ Pokemon đã chờ quá lâu cho sự làm lại của vùng đất Sinnoh. Các fan đã kêu gọi và chờ đợi cho sự trở lại hoành tráng của vùng đất được yêu thích nhất nhì của Pokemon.
Với tất cả những sự hy vọng như vậy, những người yêu thích Pokemon đã nhận lại được một tựa game mà thậm chí Game Freak còn không tự mình phát triển. Nếu như các bạn chưa biết, Pokemon Brilliant Diamond và Shining Pearl là những bản game thuộc dòng game chính đầu tiên mà Game Freak không trực tiếp phát triển. Thay vào đó, Game Freak đã để công việc đó cho một studio nhỏ hơn là ILCA. Dù cho studio Nhật này cũng là một studio phát triển game có tiếng, nhưng rõ ràng hai bản game này phần nào đã không giữ được cái chất của Pokemon. Không biết bạn nào đã trải nghiệm game rồi và có cảm giác giống mình không, nhưng khi chơi game, mình cảm thấy hơi kỳ kỳ và lấn cấn vài chỗ. Nhất là khi Pokemon tung ra các chiêu thức, nhìn cứ sai sai thế nào ấy. Dù game công nhận là cũng có độ khó nhất định, nhưng khoảng dưới 20 giờ chơi là quá đủ để người chơi hoàn thành game và không cần thiết phải quay trở lại chơi nữa. Vì Pokemon Sword and Shield vẫn đang là những bản game chính và đánh giải ở thời điểm này. Tính năng chuyển Pokemon từ BDSP sang Pokemon Home hay sang Pokemon Sword and Shield vẫn chưa có, nên gần như không có lý do để chúng ta tiếp tục cày cuốc. Tuy bị gắn mác thảm họa là thế, nhưng theo ghi nhận, trong tuần đầu tiên mở bán, Pokemon Brilliant Diamond và Shining Pearl đã bán được 6 triệu bản copy toàn cầu. 6 triệu bản copy cũng là con số bán được trong tuần đầu tiên của Pokemon Sword and Shield. Nhưng nên nhớ là các bản game Gen 8 thời điểm đó là một điều gì đó rất mới mẻ và gần như mọi fan Pokemon có Nintendo Switch đều phải sở hữu. Điều đó chứng tỏ BDSP cũng có tầm ảnh hưởng lớn đến cộng đồng Pokemon trên khắp thế giới. Không thành công về mặt danh tiếng, nhưng về mặt kinh tế thì Brilliant Diamond và Shining Pearl phần trăm cao vẫn mang về cho các nhà phát triển một con số lợi nhuận ổn áp. Nếu được hỏi có nên bỏ ra khoảng 60 USD để mang về một trong hai bản game Gen 4 Remake hay không? Câu trả lời của mình có lẽ là không. Nếu muốn trải nghiệm cuộc phiêu lưu ở vùng đất Sinnoh, người chơi mới hoàn toàn có thể tải giả lập về máy và chơi Pokemon Diamond và Pearl, nhưng chất lượng trải nghiệm vẫn sẽ được đảm bảo. Ok, vậy là chúng ta đã review xong 3 tựa game Pokemon đã được ra mắt trong năm 2021. Giờ thì đến lúc trả lời câu hỏi mà mình đã đặt ra ở đầu video. Liệu đây có phải nước đi đúng đắn của Pokemon Company? Về mặt kinh tế thì chắc chắn là một sự thành công. Khi ra mắt càng nhiều game, nhà phát hành sẽ càng kiếm được nhiều lợi nhuận. Nhưng về mặt chất lượng, chính Pokemon Company và Game Freak cũng không thể gánh nổi mật độ ra game khủng khiếp như vậy. 2 trong số 3 tựa game được đề cập ở trên chẳng phải do Pokemon Company và Game Freak trực tiếp phát triển. Ngay cả khi đã phân chia công việc, Brilliant Diamond và Shining Pearl cũng chẳng thể chạy đúng tiến độ khi đến ngày ra mắt. Hai bản game này vẫn còn phải tung ra bản vá lỗi đính kèm. Các bản game Pokemon được ra mắt vẫn có được sự hưởng ứng và đón nhận lớn từ các fan. Nhưng về lâu về dài, mình nghĩ Pokemon Company nên suy nghĩ lại về việc đưa các bản game thuộc main series cho một công ty nào đó khác Game Freak phát triển. Và thôi, một năm một game nhưng chất lượng cũng được, chứ không cần một năm 3 game, rồi cuối cùng chỉ có mỗi tựa game MOBA là còn đang sống sót. Xếp hạng nhẹ về chất lượng thì mình sẽ cho Brilliant Diamond và Shining Pearl là tựa game có chất lượng thấp nhất trong năm qua. Hy vọng game sẽ có những bản mở rộng DLC để phần nào gỡ gạc lại, nhưng mình thấy là việc này khó để xảy ra. Chất lượng tốt hơn đáng kể sẽ là Pokemon Unite, và tựa game chất lượng nhất trong năm 2021 của thương hiệu Pokemon chính là New Pokemon Snap. Vậy còn các bạn thì sao? Đâu là tựa game Pokemon ra mắt trong năm 2021 mà các bạn cảm thấy thích nhất? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Lưu ý là những điều mà mình chia sẻ trong video này có rất nhiều ý kiến và cảm nhận mang tính cá nhân, nên nếu có gì thì chúng ta cùng nhau bàn luận ở phần comment nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!